Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cách may khẩu trang bằng vải, may bằng tay mà không cần đến dùng máy may. Vì mình nghĩ không phải nhà nào cũng có máy may, nên hôm nay mình sẽ chia sẻ lại với mọi người cái cách làm khẩu trang bằng vải, may bằng tay không dùng máy may. Cách làm này cũng rất là đơn giản và rất là dễ làm. Rồi mình sẽ bắt đầu làm nha. Mình sẽ làm 3 size, với size small dành cho em bé, dành cho trẻ em, và size medium dành cho những người có khuôn mặt vừa, và size L dành cho những người có khuôn mặt lớn. Rồi mình sẽ cắt cái miếng vải này ra nè, với cái size của nó là 34 cm nhân cho 18 cm. Rồi sau đó mình sẽ gấp trái cái miếng vải lại thành làm đôi. Mình sẽ gấp từ đầu miếng vải xuống là 1.5 cm. Rồi mình dùng bằng ủi nè, mình ủi cho có cái nếp, và bên mặt kia của vải mình cũng làm y chang như vậy. Sau đó mình sẽ chia ra mỗi bên bằng 4 phần bằng nhau. Mình dùng bút và mình đánh dấu 3 phần, và gấp cái phần lại giống y chang trên hình nha. Sau đó mình dùng bàn ủi, mình ủi cho có nếp, và phía bên kia của phần miếng vải mình cũng làm tương tự như vậy. Rồi đây mình có hai mặt giống như trên hình. Rồi mình có hai sợi dây thun với cái size là 18 cm. Rồi sau đó mình dùng ghim, mình ghim vô hai cái đầu của cái miếng vải y chang trên hình nha. Rồi sau đó mình gấp đôi giống y chang trên hình. Rồi tiếp tục mình sẽ so sánh cho hai cái phần nó bằng nhau, rồi mình dùng cái ghim mình định hình lại cho nó giữ im cái miếng vải như vậy. Và phía mặt bên kia mình cũng làm y chang như vậy. Rồi sau đó mình sẽ dùng kim mình may bằng tay hai bên cái miếng vải cho nó dính vào với nhau. Và mình đã may xong hai bên rồi nè. Sau đó mình tháo những cái cây kim đã định hình ra nha, và mình sẽ lộn qua mặt bên phải của cái miếng vải. Rồi mình dùng bàn ủi nè, mình ủi cho thẳng và định hình lại. Cho thêm một cái miếng khăn giấy vào ngay giữa cái khẩu trang này, có một cái lớp, thêm một cái lớp giấy để bảo vệ thì cũng rất là tốt. Xài xong mình có thể bỏ cái lớp khăn giấy này đi, và khẩu trang này mình dùng để mình giặt lại, mình xài lại được nha. Rồi mình đã có một cái khẩu trang rồi nè, đeo rất là thoải mái luôn, rất là dễ chịu. Rồi mình đã chia sẻ đến mọi người cách làm khẩu trang may bằng tay. Thì mình xin dừng cái video clip tại đây. Cảm ơn mọi người đã xem. Nếu mọi người yêu mến thì hãy nhấn like, chia sẻ đến bạn bè cùng xem. Và đừng quên nhấn nút đăng ký để ủng hộ channel cho gia đình mình nha. Xin chào và hẹn gặp mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!